các dự án giao thông ở thành phố Thủ Đức tăng tốc xây dựng trở lại. Hàng loạt mặt bằng để xây dựng công trình giao thông ở thành phố Thủ Đức đang được đẩy nhanh việc thu hồi, bàn giao cho khởi công. Đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức cho biết hiện thành phố đang đẩy nhanh tiến độ việc giải phóng mặt bằng để tiến đến khởi công các dự án giao thông, cây cầu trong thời gian tới. Theo đó, trong 5 cây cầu còn dở dang thì cầu Nam Lý, Tăng Long, Ông Bồn, đưa Ban Giao thông thành phố Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư đã hoàn thành bàn giao mặt bằng. Đơn vị thi công đang xây dựng theo tiến độ sẽ hoàn thành vào ngày 30 tháng 4 năm 2025. Với dự án xây dựng cầu Ông Nhiêu còn gặp khó khăn về mặt bằng, thành phố Thủ Đức đã chi tiền và bắt đầu thu hồi mặt bằng. Phấn đấu tới tháng 9 này sẽ bàn giao hết. Còn cầu Long Đại, đua Ban Giao thông của Ban Công trình thành phố Thủ Đức làm đã hoàn thành và thông xe cuối năm 2023. Đối với đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, đoạn đi qua thành phố Thủ Đức 14,7 km, đi trên cao, thành phố cơ bản hoàn thành xong. Một số trường hợp phấn đấu tới dịp 34 sẽ hoàn tất. Dự án vành đai 2 có 2 đoạn từ cầu Phú Hữu đến đường Võ Nguyên Giáp và Võ Nguyên Giáp tới Phạm Văn Đồng thì có 1.108 hồ sơ. Ban đang đẩy nhanh việc bồi thường, chủ đầu tư cũng làm hoàn chỉnh hồ sơ trình thành phố phê duyệt. Dự kiến đến tháng 7 sẽ chi tiền, tháng 12 có khoảng 70% mặt bằng và tháng 3 năm 2025 hoàn tất việc bồi thường. Mặt bằng cho dự án xây dựng nút giao Mỹ Thủy cơ bản hoàn thành xong, dự kiến cuối quý 2 năm 2024 sẽ bàn giao. Nút giao An Phú có hơn 24 trường hợp, đã chi trả khoảng 80%. Vừa qua có điều chỉnh quy hoạch nên cũng hơi mất thời gian. Thành phố Thủ Đức sẽ phấn đấu để bàn giao cho chủ đầu tư trong cuối quý 2 năm 2024. Với dự án Lò Lu, thành phố Thủ Đức cho biết sẽ phấn đấu khởi công vào quý 2 năm 2024. Đồng thời, 2 đoạn từ đường Lê Văn Việt đến đường D2, đường Lò Lu đến Nguyễn Duy Trinh, tổng đầu tư khoảng 1.000 tỷ đồng. Hiện thành phố đang điều chỉnh đầu tư để chi tiền, phấn đấu tháng 9 năm 2024, bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công. Dự án đường Nguyễn Thị Định năm 2023 đã chi 880 tỷ, năm nay Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bổ sung thêm 341 tỷ. Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức đã hoàn thành chi tiền và phấn đấu tới tháng 9 năm 2024 bàn giao mặt bằng.